lòng trung thành. Tình thương của Chúa sẽ ca ngợi, tình thương của Ngài suốt năm cây dài. Con sẽ ca ngợi, con sẽ ca ngợi biết muôn muôn đời. Ta ước giao cùng người ta đã chọn giữa muôn người. Ta đã đoàn thể cùng nghĩa bóng là nhà David, và Ngài đã phán rằng nếu rễ người đứng vững ngàn năm, Ngài bóng của người ta đã thiết lập từ muôn đời. Tình thương của Chúa sẽ ca ngợi, tình thương của Ngài suốt năm cây dài. Con sẽ ca ngợi, con sẽ ca ngợi biết muôn muôn đời. Người sẽ thưa rằng lạy Cha muôn loài đừng an bài, nơi con nương tựa là chính là nguồn may cứu độ con, và lòng sùng ái người sẽ đầy giữ mãi mãi chẳng ngưng, sẽ mãi duy trì lời giáo ước này thật lâu dài. Tình thương của Chúa sẽ ca ngợi, tình thương của Ngài suốt năm con sẽ hát hoài. Con sẽ ca ngợi biết muôn muôn đời. Bài trích thư của Thánh Phaolô tông đồ gửi tín hữu Ê-phê-sô. Chúc tụng Thiên Chúa là thân phụ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta trong Đức Kitô. Từ cõi trời, người đã thi ân giác phúc cho ta hưởng muôn vàn ơn phúc của Thánh Thần trong Đức Kitô. Người đã chọn ta trước cả khi ta tạo thành vũ trụ, để trước thánh nhan người ta trở nên tinh tuyền thánh thiện nhờ tình thương của người. Theo ý muốn và lòng nhân ái của người, người đã tiền định cho ta làm nghĩa tử nhờ Đức Giêsu Kitô, để ta hằng ngợi khen ân sủng rạng ngời, ân sủng người ban tặng cho ta trong thánh tử yêu dấu. Trong thánh tử, nhờ máu thánh tử đổ ra, chúng ta được cứu chuộc, được thứ tha tội lỗi theo lượng ân sủng rất phong phú của người. Ân sủng này Thiên Chúa đã rộng ban cho ta cùng với tất cả sự khôn ngoan thông hiểu. Người cho ta được biết thiên ý nhiệm màu. Thiên ý này là kế hoạch yêu thương người đã định từ trước trong Đức Kitô. Đó là đưa thời gian tới hồi viên mãn, là quy tụ muôn loài trong trời đất dưới quyền một thủ lĩnh là Đức Kitô. Cũng trong Đức Kitô, Thiên Chúa là đấng làm nên mọi sự theo quyết định và ý muốn của người, đã tiền định cho chúng tôi đây là cơ nghiệp riêng theo kế hoạch của người, để chúng tôi là những người đầu tiên đặt hy vọng vào Đức Kitô. Chúng tôi ngợi khen vinh quang người trong Đức Kitô cả anh em nữa. Anh em đã được nghe lời chân lý là tin mừng cứu độ anh em vẫn trong Đức Kitô. Một khi đã tin, anh em được đóng ấn Thánh Thần đấng Thiên Chúa đã hứa. Thánh Thần là bảo chứng phần gia nghiệp của chúng ta, chờ ngày dân riêng của Thiên Chúa được cứu độ, để ngợi khen vinh quang Thiên Chúa. Đó là lời Chúa.
Khi ấy, Đức Giêsu nói với các môn đệ rằng: thật, thầy bảo thật anh em sẽ khóc lóc và than van, còn thế gian sẽ vui mừng, vì anh em sẽ lo buồn, nhưng nỗi buồn của anh em sẽ trở thành niềm vui. Khi sinh con, người đàn bà lo buồn vì đến giờ của mình, nhưng sinh con rồi thì không còn nhớ đến cơn gian nan nữa, bởi được chan chứa niềm vui vì một người con đã sinh ra trong thế gian. Anh em cũng vậy, bây giờ anh em lo buồn, nhưng thầy sẽ gặp lại anh em, lòng anh em sẽ vui mừng, và niềm vui của anh em không ai lấy mất được. Đó là lời Chúa. Lời Chúa Kitô, lời khen Chúa. Kính thưa quý cụ ông bà và anh chị em, cách đây không lâu tôi có đọc được bài viết của một tác giả. Người này khẳng định sau quá nửa đời người, tôi mới cảm nghiệm và học được một bài học rất ý nghĩa. Giá như nền giáo dục trên khắp thế giới đem bài học này vào dạy cho trẻ từ mầm non, mẫu giáo đến các bậc lớn hơn thì tuyệt vời biết bao nhiêu. Và tôi cũng ước mong rằng phải chi tôi biết bài học này sớm hơn và đem ra thực hành sớm hơn thì cuộc đời của tôi cũng sẽ khác. Chắc chắn quý cụ ông bà và anh chị em đang cật vấn trong chính tâm hồn của mình xem là ông cha này nói đến bài học, vậy bài học đấy là bài học nào vậy? Thưa, đó chính là bài học về lòng biết ơn. Quý cụ bà và anh chị em, hãy cùng với tôi cảm nghiệm xem khi có lòng biết ơn và thực hành lòng biết ơn trong cuộc sống thì cuộc đời của quý cụ ông bà và anh chị em sẽ thay đổi thế nào. Trước hết, bạn hãy biết ơn Thượng Đế, bởi Thượng Đế đã tạo dựng nên bạn. Cho nên việc bạn cần phải làm đó là hãy bảo vệ sự sống, chứ đừng phá hủy sự sống ngay từ khi còn trong trứng nước hay khi đã trưởng thành. Bạn phải biết ơn cha mẹ, bởi cha mẹ đã cộng tác vào với Thượng Đế mà chúng ta gọi là Thiên Chúa để sinh ra bạn, dưỡng dục bạn, giáo huấn cho bạn trở thành người. Cho nên việc bạn cần làm đó là phải hiếu thảo
với bố mẹ của mình, chứ đừng kêu than, trách móc hay chỉ trích hoặc bận hiếu với chính cha mẹ của mình. Bạn hãy biết ơn thiên nhiên cây cỏ, bởi thiên nhiên cây cỏ đã đem đến cho bạn một bầu không khí thật tuyệt vời cho bạn hít vào thở ra. Việc bạn cần làm là hãy bảo vệ, chứ đừng hủy hoại môi trường gây ô nhiễm. Bạn biết ơn kể cả những người chưa tốt, thậm chí những người rất xấu, bởi vì nhờ họ cho nên bạn mới thấy mình cần phải sống tốt hơn. Và việc bạn làm cũng đừng chê trách hay chỉ trích họ. Bạn biết ơn những người thân trong gia đình, cha mẹ, vợ chồng, con cái, anh em, bởi trong chính gia đình của bạn, bạn học được rất nhiều bài học yêu thương, bác ái. Như vậy, bài học về lòng biết ơn thật tuyệt vời nếu bạn thực hành nó ngay từ khi còn rất nhỏ. Và bài học tuyệt vời ấy ngày hôm nay ở ngay trong chính giáo dâu năm này đang hiện diện với quý cụ ông bà và anh chị em. Nếu quý cụ ông bà và anh chị em có lòng biết ơn thì chắc chắn trong đời sống chúng ta sẽ không chỉ trích, bôi bác, chê bai hay làm bất kỳ một điều nào đó đi ngược lại với lòng biết ơn. Bài tin mừng mà quý cụ ông bà và anh chị em vừa được nghe công bố cũng cho chúng ta biết về bài học về lòng biết ơn này một cách rất tuyệt vời. Đức Giêsu nói với các môn đệ: thật, thầy bảo thật anh em sẽ khóc lóc than van, còn thế gian sẽ vui mừng. Anh em sẽ lo buồn, nhưng nỗi buồn của anh em sẽ trở thành niềm vui. Khi sinh con, người đàn bà lo buồn vì đến giờ của mình, nhưng sinh con rồi thì không còn nhớ đến cơn gian nan nữa, bởi được chan chứa niềm vui vì một con người đã được sinh ra trong thế gian. Ngôi nhà phục vụ của quý cụ ông bà và anh chị em trong giáo dâu năm này chính là đứa con mà quý cụ ông bà và anh chị em đã mang trong dạ của mình ngay từ khi hình thành những ý tưởng. Chắc chắn khi mang thai ngôi nhà mục vụ này, tất cả các thành viên trong giáo dâu đều lo buồn, lo lắng, than van, thậm chí là kêu không biết là sẽ mang thai và gây dựng nên ngôi nhà mục vụ này thế nào. Thế nhưng quý cụ bà và anh chị em chúng ta nhìn thấy trước mắt một ngôi nhà mục vụ rất xinh đẹp, do biết bao nhiêu những công lao đóng góp, biết bao những mồ hôi, nước mắt, thậm chí có cả máu của vị anh hùng tự đạo Phêrô Nguyên Văn Tử. Và ngày hôm nay, ngôi nhà mục vụ này chính thức được ra đời dưới sự chúc lành của Chúa. Như vậy, nỗi buồn của quý cụ ông bà và anh chị em không còn là nỗi buồn, sự lo lắng, bất an nữa, nhưng đã trở thành một niềm vui rất tuyệt vời. Ở trong bài tin mừng, quý cụ ông bà và anh chị em thấy Đức Giêsu nhắn nhủ: anh em cũng vậy, bây giờ anh em lo buồn, nhưng thầy sẽ gặp lại anh em, lòng anh em sẽ vui mừng, và niềm vui của anh em không ai
lấy mất được. Thật vậy, niềm vui trong ngày quý cô ông bà và anh chị em khánh thành ngôi nhà mục vụ cũng như tân trang lại chính ngôi thánh đường này, có lẽ niềm vui ấy không ai lấy mất được. Cho nên không có gì bằng lời tạ ơn, và quý cô ông bà và anh chị em đang hiện diện ở đây hãy dâng lời tạ ơn Thiên Chúa, bởi vì Chúa đã tạo dựng nên chúng ta, cho chúng ta thành người, thành con Chúa trong lòng giáo hội. Bởi vậy cả cuộc đời của chúng ta sẽ luôn luôn là một lời tạ ơn không ngừng nghỉ. Dù là chúng ta có đóng góp hay không đóng góp tiền của, nhưng chúng ta có đóng góp về công sức. Tất cả chúng ta đều hãy dâng lên Chúa lời tạ ơn. Và lời tạ ơn đấy còn tuyệt vời hơn nữa, đó là ngay trong thánh lễ giờ đây, cộng đoàn chúng ta hãy tập trung lại chính bàn thờ, quây quần lại và hướng mọi tâm hồn của mình, tất cả con mắt, tâm trí của mình vào chính bàn thờ, để rồi chúng ta cùng với Đức Giêsu Kitô dâng lên Thiên Chúa Cha lời tạ ơn hy tế. Để rồi chúng ta tiến lên bàn tiệc thánh thể, chúng ta kính múc lấy thánh thể của Ngài là nguồn sức thiêng nâng đỡ, giúp cho chúng ta tiếp tục sống một lời tạ ơn trong cuộc hành đức tin này một cách trọn vẹn nhất. Cầu chúc cho quý cô ông bà và anh chị em trong ngày lễ tạ ơn mừng khánh thành ngôi nhà mục vụ cũng như tân trang ngôi nhà thờ của Giáo Dâu luôn luôn đón nhận được sự bình an của Chúa, và như lời Cha Chủ Tế đã nói, chúng ta sẽ trở thành những ánh sao để soi rọi cho những người chưa nhận biết Đức Giêsu Kitô, chưa nhận biết Ngài Nhi mới giáng sinh là ai, thì sẽ nhanh chóng đến với Ngài. Tôi chỉ được như vậy. Amen. Mời cộng đoàn đứng. Anh chị em thân mến, Thiên Chúa là đấng giàu lòng xót thương, Chúa hằng vui sướng ban ơn cho dân người. Trong tâm tình hân hoan chúc mừng và tạ ơn Chúa hôm nay, chúng ta cùng dâng lên Chúa những lời cầu xin sau. Hồng ân Thiên Chúa bao la, muôn đời con sẽ ngợi ca danh Ngài. Chúng ta hiệp lời cầu xin cho Đức Thánh Cha, các đấng giám mục và linh mục luôn trung thành với Chúa và với sư vụ của mình. Xin Chúa nhận lời chúng con. Con hãy về và luôn truyền hồng ân Chúa đã làm cho con và đã thương con. Chúng ta hiệp lời cầu xin Chúa cho các dân tộc biết nhận ra những ơn lành Chúa ban, để tạ ơn Chúa và lan truyền tình thương của Ngài. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa là hạnh phúc và niềm vui của con. Chúng ta hiệp lời cầu xin Chúa cho các vị ân nhân, thân nhân và tất cả những ai đã giúp đỡ trong việc bằng lời cầu nguyện, lòng quân đại đóng góp và những hy sinh công sức, được hướng bình an và sự sống muôn đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hồng ân Chúa như mưa rơi xuống đời con miên man. Chúng ta hiệp lời cầu xin cho mỗi người trong chúng ta biết mở rộng trái tim đón nhận ơn Chúa và quang đại chia sẻ ân phúc cho mọi người. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, chúng con cảm tạ Chúa vì bao ơn lành Chúa đã thương ban. Xin tiếp tục ban ơn nâng đỡ để chúng con hiến dâng cuộc đời phụng sự Chúa và phục vụ anh em.
Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Dâng lên Ngài này bánh thơm với ly rượu nồng, là lễ dâng con dâng lòng thành, con góp về từ giọt hương, từ đôi tay vươn rơi tháng ngày, cùng lắng mưa bao nhiêu nhọc nhằn, giọt mồ hôi đổ trên nước thơm. Ôi Chúa toàn năng, Chúa trên cao vì sao, lòng Chúa yêu thương con vời vời, mà con biết để chỉ đã biết. Xin nguyện dâng mãi cuộc đời con là lễ dâng toàn thiêu với bao tình yêu. Để muôn người cùng hát vang câu ca rộn ràng, nơi chúng khen tri ân nồng nàn, xưng tiếng lời đưa chân hương, lòng an bay hương hương nhân trời, người nắm tay chung xây cùng đời, cùng dâng lên nét dâng tuyệt vời. Chúa toàn năng, Chúa trên cao vì sao, lòng Chúa yêu thương con vời vời, mà con biết lấy gì đã biết. Xin nguyện dâng mãi cuộc đời con là lễ dâng toàn thiêu với bao ý yêu thương người, là lễ dâng cha luôn nhận lời, là trái ngon hoa thơm đầu mùa cha đón nhận. Lòng con vui con dâng lễ Phật, là lễ dâng hy sinh cuộc đời, người khen cha đến muôn muôn đời. Chúa toàn năng, Chúa trên cao vì sao, Lòng Chúa yêu thương con vời vời, mà con biết lấy gì đã biết. Xin nguyện dâng mãi cuộc đời con là lễ dâng toàn thiêu với bao tình yêu. Yêu thương người là lễ dâng cha luôn nhận lời, là trái ngon hoa thơm đầu mùa cha đón nhận. Lòng con vui con dâng lễ Phật, đây lễ dâng hy sinh cuộc đời, người khen cha đến muôn muôn đời. Chúa toàn năng, Chúa trên cao vì sao, Lòng Chúa yêu thương con vời vời, mà con biết lấy gì đã biết. Xin nguyện dâng mãi cuộc đời con là lễ dâng toàn thiêu với bao tình yêu. để muôn người cùng hát vang câu ca rộn ràng, nơi chúng khen tri ân nồng nàn, xưng tiếng ngài đưa chân hương, lòng an bay hương hương nhân trời, người nắm tay chung xây cùng đời, cùng dâng lên
Anh chị em hãy cầu nguyện để nghi lễ của tôi là của anh chị em được Thiên Chúa là Cha toàn năng chân nhường. Xin Chúa nhận nghi lễ với tay Cha để ta cùng tôn vinh danh Chúa và lưu ích cho chúng ta cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa, chúng con dâng hiến lễ vật này để ngợi khen Chúa vì mọi ơn lành Chúa đã thương ban. Mặc dầu chúng con chẳng làm gì nên công trang, xin giúp chúng con biết sử dụng ơn Chúa thế nào để làm rạng danh Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng tâm hồn lên. Hãy ta ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Lạy Chúa là Cha Chí Thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng hậu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc thật là chính đáng phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Thì Chúa không cần chúng con ca tụng, nhưng việc chúng con cảm tạ Chúa lại là một hồng ân Chúa ban. Vì những lời chúng con ca tụng chẳng thêm gì cho Chúa, nhưng đem lại cho chúng con ơn cứu độ nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Vì thế cùng với các đoàn các thiên thần, chúng con ca ngợi Chúa và hân hoan tuyên xưng rằng: Lạy Chúa, Chúa thật là đứng danh là nguồn mọi sự thánh thiện. Vì thế chúng con đảnh xin Chúa dùng ơn thánh thần Chúa thanh hóa những buổi lễ này để trở nên cho chúng con mình và mau Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi tự nguyện nộp mình chịu cố hình, người cầm lấy bánh tạ ơn bẻ ra và trao cho các môn để mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà ăn, vì này là mình thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng một thế thứ ấy sau bữa ăn tôi, người cầm lấy chén cùng tạ ơn trao cho các môn để mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, vì này là chén máu thầy, máu giao ước mới và vinh cửu sẽ đổ ra cho các con, và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin. Vì vậy lạy Chúa, khi ghi nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và chén cứu độ để tạ ơn Chúa. Vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hầu cận trước tôn nhân và phụng sự Chúa, chúng con ta biết đảnh xin Chúa cho
con Kitông phần mình và mau Đức Kitô được Kitô nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa nan đồng các hoàn cầu để kết toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Francisco, Đức Giám mục Thomas chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin Chúa chúc lành và ban bình an cho tất cả mọi người đang hiện diện nơi đây. Chúc lành và ân thường xứng đáng cho các đấng bậc đã coi sóc giáo dâu chúng con, cho các bậc tiền nhân, các ân thân nhân, những người góp của góp công xây dựng giáo dâu này. Xin Chúa cũng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho hết thảy được vào hưởng ánh sáng tôn nhang Chúa. Chúng con nài xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời, cùng với Đức Trinh Nữ Maria Mẹ Thiên Chúa, Thánh Giuse bạn trăm năm Đức Trinh Nữ, Thánh Phêrô Tử, các thánh tông đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài, chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Vâng lệnh Chúa cứu thế và theo thì thức người dạy, chúng ta dám nguyện rằng: lệnh Chúa xin ơn chúng con khỏi mọi sự dữ, xin oai thương cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa đồng lòng thương cứu giúp, chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi biến loạn. Đã khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hồng phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô, đấng cứu độ chúng con. Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng: Thầy để lại bình an cho các con, Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng trách tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của hội thánh Chúa. Xin oái thương ban cho hội thánh được bình an và hợp nhất theo thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiên tri muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em. Anh chị em hãy chúc bình an cho nhau. Đến thiên Thiên Chúa đừng xóa tội trần gian, phúc cho ai được mời đến dự tiệc chiên Thiên Chúa. Lạy Chúa, con chẳng dám Chúa ngự vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời, thì linh hồn con sẽ lành mãi.
như ánh trong phòng, như ánh trong phòng, nguyện dâng lên Chúa với niềm tri ân. 2, 1. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, hy lạy tạ ơn chúng con đã tiến dâng và lương thực thiêng liêng Chúa vừa ban, đó chính là bi tích cứu độ của con một Chúa. Ước chi bi tích này giúp chúng con vui vẻ hăng say phụng sự Chúa, và nhờ đó được hưởng những hồng ân khác nữa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Một lần nữa chúng ta vỗ tràng vỗ tay chúc mừng giáo dâu năm. Con xin kính mời quý cha an tọa với cộng đoàn ngồi, và giờ đây một vị đại diện cho giáo dâu sẽ có đôi lời cảm ơn. Hồng ân Thiên Chúa bao la, muôn đời con sẽ ngợi ca danh Ngài. Trọng kính cha Giuse Chánh xứ, cha Đăng Linh, cha An Ninh, Chánh xứ Tân Cường, cha Út Tino quê hương. Kính thưa quý
thầy, quý dì, quý ông bà cố, quý hội đồng giáo xứ, quý ban thầy giáo, các giáo xứ, các giáo dâu, giáo họ, quý đoàn hội và quý khách cùng toàn thể cộng đoàn. Hòa trong niềm vui Giáng sinh năm mới năm 2020 đang tràn ngập tâm hồn mỗi người. Hôm nay, cộng đoàn giáo dâu năm chúng con thật vui mừng được cha xứ cho phép long trọng tổ chức lễ tạ ơn Thiên Chúa. Tri ân tiền nhân, quý vị ân thân nhân trong ngày làm phép khánh thành nhà mục vụ. Trọng kính quý cha, thưa cộng đoàn, ngôi nhà mục vụ giáo dâu năm chúng con được khởi công xây dựng từ tháng 4 năm 2018 do cha Chánh Cửu Chánh xứ Nam Minh khởi xướng. Tiếp đến chúng con được cha Giuse Chánh xứ quý cha Augustino quê hương đã luôn đồng hành giúp đỡ, và hôm nay chúng con vui mừng được đón quý cha, quý vị ân thân nhân và quý khách về tham dự thánh lễ tạ ơn cắt băng khánh thành nhà mục vụ. Chúng con xin hết lòng tri ân cha xứ, cha quê hương, quý cha, quý tu sĩ, quý cố, quý chức, quý đoàn hội và quý vị ân thân nhân xa gần trong nước cũng như hải ngoại. Đặc biệt quý ông bà cố Đa Minh Maria Vũ Quốc Duy Loan, người con quê hương đang sinh sống tại Mỹ Quốc. Quý ông bà cố đã có lòng quảng đại giúp đỡ giáo dâu nhiều hạng mục như mua đất xây nhà mục vụ, nắp đá gian cung thánh và cộng tác đổ đường bê tông từ quốc lộ về quanh khuôn viên thánh đường có chiều dài gần 600 mét, đã làm cho khuôn viên thánh đường được khang trang. Bộ mặt của giáo dâu đã được thay đổi cả về chiều sâu lẫn chiều rộng. Sự quan tâm trợ giúp của quý vị về tinh thần cũng như vật chất đã nói lên tình hiệp nhất yêu thương trong giáo hội và góp phần mở mang nước Chúa. Chúng con xin cảm tạ quý dì tu xá Đa Minh đã luôn đồng hành với giáo dâu chúng con. Xin cảm tạ quý vị dòng họ cha Thánh Phêrô từ hội Kinh Nhạc giáo xứ Tân Cường, quý ân thân nhân và quý khách. Xin Thiên Chúa trả công bồi hậu và ban muôn ơn lành xuống trên quý cha, quý thầy, quý dì, quý cố, quý chức, quý vị ân thân nhân, quý đoàn hội, quý khách và toàn thể cộng đoàn qua lời chuyển cầu của mẹ Maria, cha Thánh Phêrô từ tử đạo quê hương và các thánh. Sau thánh lễ, chúng con xin kính mời quý cha, quý thầy, quý dì, quý vị ân thân nhân và quý khách vui lòng ở lại chung chia niềm vui với giáo dâu chúng con trong tiệc mừng. Để tỏ lòng tri ân, chúng con có bó hoa tươi thắm tượng trưng cho tấm lòng của mỗi người con trong giáo dâu năm, kính dâng lên cha xứ và quý cha. Kính mời cộng đoàn đứng kết thúc thánh lễ. Lễ xong chúc anh chị em đi bình an. Chúa
Chúa là mục tư, người dẫn lối chỉ đường cho con đi. Đi trong tay Chúa, nào con thiếu chi con sợ chi. Có tươi dần đồng xanh, con no thoát không bao giờ thiếu nước. Suối nước trường sinh, con nhì uống no đầy. Chúa chiên nhân từ, người dân con tới đồng. Nồi này suối nước mát bóng, con tới uống thành thơi. Chúa ơi sương vui trong tay Chúa, người dân con đi. Đi giữa suối mát, có xanh còn thiếu gì. Chúa là mục tư, người dân dắt con lần theo chính lối. Cho con đi tới, vì danh Chúa con không lạc vương. Tôi tâm con sợ chi, vì có Chúa với con cùng tiến bước. Cánh tay người đưa, gây người dân yên lòng. Chúa chiên nhân từ, người dân con tới đồng. Nồi này suối nước mát bóng, con tới uống thành thơi. Chúa ơi sương vui trong tay Chúa, người dân con đi. Đi giữa suối mát,